Chào cả nhà, hôm nay mình sẽ làm bánh bí đỏ. Bởi vì bé Anna nhà mình không có thích ăn bí đỏ cho nên mình hay làm những chiếc bánh bí đỏ. Nhưng mà mình đã nghiên cứu những cái công thức làm bánh bí đỏ từ Á đến Âu thì đa phần đều dùng men nở. Bé nhà mình không thích ăn men nở cho nên mình cần tạo làm sao để chiếc bánh của mình xốp đủ để mà bé nhai nhưng mà không bị ngạn. Mà mọi người thấy chưa, bánh bí đỏ của mình rất là xốp, vừa đủ để mà trẻ ăn. Bây giờ mình sẽ chia sẻ với mọi người công thức này nha. Cùng vào bếp với mình. Với một quả bí đỏ rất là già, mình sẽ lấy khoảng 400g. Đây, cái phần bí của mình nè, hạt nó rất là già và bí thì nó vàng, phần da nó xanh, rất là ngon luôn. Mình sẽ gọt cái phần vỏ thiệt là mỏng, chừa lại cái lớp da xanh này nè mọi người. Bởi vì lớp da xanh này rất là nhiều vi chất, vitamin có lợi, rất có ích cho sức khỏe. Chúng ta sẽ đi rửa và thái cái phần bí này để mang đi hấp làm bánh nha. Xong rồi, mình mang đi hấp thôi. Mình sẽ hấp 15 phút lửa vừa. Thì bí của mình sẽ chín và bùi như thế này. Rồi chúng ta sẽ mang đi làm bánh. Nè mọi người xem cái độ xốp của nó. Bây giờ mình cần 350g bột mì đa dụng, 40g bột bắp, từ 65 đến 80g đường cho vị ngọt nhẹ thanh và 30g bơ thực vật. Và mình cần dùng lượng phô mai để làm nhân cho khoảng 14 chiếc bánh. Bây giờ chúng ta cho bơ nấu chảy và cho cái phần đường vào để đánh. Chúng ta dùng máy hoặc là dùng tay để đánh trộn nó lên. Sau đó sẽ dùng 2 quả trứng gà. Chúng ta sẽ lấy cái lòng đỏ cho vào hỗn hợp đường bơ này. Chút nữa chúng ta sẽ trộn nó lên. Mình sẽ đánh bằng máy cho nó nhanh và nó mịn nhuyễn. Nếu mọi người đánh bằng tay thì mọi người sẽ dùng đường bột thì nó sẽ nhanh hơn. Do mình dùng đường hạt. Và mình sẽ dầm qua cái bí của mình. Rồi mình cũng sẽ dùng máy để đánh. Hôm nay mình khá lười cho nên mình sẽ không đánh bằng tay. Nếu mọi người không có máy, mọi người có thể đánh bằng phới, bằng muỗng, bằng vá đều được hết. Rồi mình sẽ cho bí vào trong cái nồi để mình trộn hỗn hợp lại với nhau. Phần bột chúng ta sẽ rây bột mì qua rây. Cái phần bột mì này chúng ta chỉ cần dùng trước 300g thôi. Và chúng ta chừa lại khoảng 50g. Để chút nữa chúng ta gấp bột dùng cái lượng bột đó để mà rắc lên ở trên thảm. Và cho cả bột bắp vào rây nè. Sau đó là chúng ta cho hỗn hợp bơ trứng đường vào. Và trộn đều. Bây giờ mình sẽ dùng máy để mình đánh cho nó nhanh. Còn đánh tay thì nó sẽ lâu hơn một chút. Rồi đánh khoảng 2-3 phút là bột nó sẽ đều như thế này. Mình sẽ mang cái bột này ra để mình gấp. Rắc bột khô lên trên thảm và rắc lên cả lên trên tay của chúng ta nữa.
Và cứ thế mình sẽ gấp như thế này thôi. Khi mình dùng bí đỏ, mình gọt vỏ mỏng và mình dùng cái phần xanh của cái gần vỏ bí, thì cái phần bí của mình khi mình trộn hỗn hợp bột nó sẽ có những cái phần xanh xanh như thế này nè. Nhưng mà không sao, bánh nó vẫn đẹp và ăn nó cũng rất là tốt và lành mạnh, cho nên mình nghĩ là mình sẽ để lại như thế này. Bây giờ mình sẽ gấp khoảng 2-3 phút là bột của mình nó sẽ vừa như này. Trong quá trình gấp thì bột nó ướt, mình sẽ rắc thêm bột khô vào để cho nó không dính tay. Và bây giờ mình sẽ chia làm đôi. Sau đó mình sẽ chia nhỏ cái khối bột này ra. Đầu tiên mình sẽ chia và cân trọng lượng khoảng 50g cho một cái bánh. Và sau đó mình sẽ chia cái khối này thành 7 phần. Tương tự, cái khối thứ hai chúng ta cũng chia ra được khoảng 7 phần. Sẽ có 14 chiếc bánh, mỗi chiếc bánh trọng lượng 50g. Và nhà mình chỉ còn 4 cục phô mai này. Mình sẽ lột nó ra để đi làm nhân. Và 4 cục này mình sẽ làm được 12 viên nhân. Sẽ còn 2 cái bánh mình sẽ không làm nhân, để chúng ta khi nướng lên sẽ so sánh thử coi bánh có nhân và không có nhân nó sẽ như thế nào. Bây giờ mình sẽ cho phô mai vào, gấp mí lại và vo tròn nó là xong. Bột khá là mịn và chúng ta vo rất là nhanh chóng, dễ dàng. Chúng ta cũng không cần phải gấp để cho mà cái bánh nó ôm cái phần nhân lắm, bởi vì nếu mà bên trong nó có một cái khối rỗng thì bánh nó sẽ dễ nở xốp hơn. Mình cần một cái cuộn chỉ và mình lấy mỗi đoạn chỉ khoảng từ 50 đến 60 cm. Mình cắt ra để mình tạo hình cho cái bánh của mình thành hình bí đỏ. Mình sẽ làm cho nó khoảng 6 múi thôi. Mình sẽ siết nhẹ tay thôi, bởi vì nếu mà mình siết cái sợi chỉ nó mạnh tay quá đó thì nó sẽ chặt vào trong cái bánh, và chút nữa mình nướng thì cái bánh của mình chỉ nó sẽ dính cứng vào trong cái bánh và mình sẽ không tháo ra được. Cho nên mình sẽ làm nhẹ tay. Sau khi thử cái đầu tiên thì mình sẽ cắt tất cả các cái sợi chỉ bằng nhau thành khoảng 60 cm. Rồi mình sẽ làm tạo hình toàn bộ những cái bánh còn lại. Rất dễ dàng và nhanh chóng nữa. Bánh bí đỏ này chúng ta không chỉ ăn vào cái dịp Halloween mà chúng ta còn làm để ăn cả năm và bổ sung cho bé ăn dặm, cũng như là bổ sung bí đỏ vào trong khẩu phần ăn của trẻ, cho những trẻ mà lười ăn bí. Và đây là cách mà chúng ta làm những chiếc bánh rất ngon, lành mạnh để bổ sung không chỉ cho trẻ còn cho cả gia đình dùng vào lúc đói. Và bây giờ mình sẽ đập dẹp cái bánh của mình cho nó giống quả bí nè. Cái quả bí thì sẽ hơi dẹp dẹp chứ nó không có tròn. Và mình sẽ làm hết toàn bộ những cái khác trước khi mình mang đi nướng. Chúng ta có những quả bí rất là xinh xắn. Mình sẽ mang đi nướng. Mình nướng bằng nồi chiên không dầu cho nó nhanh. Thì ở đây mình sẽ nướng thành 2 mẻ, mỗi mẻ 7 quả, mình nướng 180 độ 20 phút. Hoặc chúng ta có thể nướng 160 độ 25 phút thì bánh sẽ nở và bung ra như thế này.
Lúc nãy mình quên là khi nướng được 5 phút thì chúng ta dùng tăm, chúng ta chọt cho những cái lỗ nó xì hơi thì bánh nó sẽ không bị nứt. Mình sẽ đi cắt cái phần chỉ ra. Lấy phần chỉ rất dễ dàng nè, nó không bị dính vào trong cái quả bí. Mình sẽ bẻ thử một chiếc bánh bí đỏ này để xem bên trong bánh bí của chúng ta nó xốp như thế nào nha. Tơi xốp vừa để chúng ta ăn dễ nhai mà không bị ngạn, và phần phô mai tan chảy. Các bé nhà mình rất là thích ăn bánh bí đỏ này, và mọi người có thể tùy biến cái loại nhân khác nhau mà mình thích, cũng như có thể tăng giảm lượng bột, lượng bơ theo cái sở thích của mình. Tuy nhiên cái cách làm bột thì vẫn như vậy. Bây giờ mình cắt cái quả bí không có nhân nè. Nó cũng rất là xốp, mọi người thấy chưa? Bánh rất xốp, ngon, thơm. Chúc mọi người làm công thức của mình thành công. Nếu thấy video hữu ích nhớ like, share, đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới. Cảm ơn mọi người đã xem video. Tạm biệt, hẹn gặp lại.